Oh, yeah, swag. Chào mọi người. Vô lâu rồi mình mới quay lại unboxing cho mọi người xem. Tại vì comeback rồi cái gì đó nhiều lắm. Thì hôm nay Trước đó là nó đi Mỹ đó mọi người. Đúng rồi, thì trước đó mình đi Mỹ. Thì ngày hôm nay mình đã quay trở lại để unboxing một album cực kỳ mới của một nhóm cực kỳ mới, vừa mới debut cực kỳ mới. Cách đây đúng 1 tuần. Và đúng rồi ba, 1 tuần. 1 tuần 1 ngày. 1 tuần 1 ngày. Nó bị rách cái này rồi. Kệ nó đi. Thì bây giờ mình sẽ là mình chưa quên nói cho mọi người biết là nhóm gì. Cái đây đúng 1 tuần là nhóm X1. Thì X1 lộn, mình đang nói sang tiếng Việt. Thì là nhóm X1. Thì với debut với album là Pisang Quantum Leap. Thì đây là hai vơ nha mọi người. Hai vơ của ẻm. Đây. Hai vơ trắng và vơ đen. Thì mình nói nhanh là vơ trắng vơ đen đi. Thì vơ trắng là vơ Pisang và vơ đen là vơ Quantum Leap. Quantum Leap. Thì đây là hai vơ và hai vơ của mình và hai vơ của Pepero. Và trước khi vô unboxing thì mình sẽ chọn vơ. thì trước khi vô tụi mình sẽ show poster ra trước. Đây. Thì đây là hai cái poster. Để mình cho mọi người xem một cái trước đi. Đây là vơ sexy Quantum Leap. Đúng rồi ba. Tao coi tao không biết vậy nè. Đây, nó hơi hẹp xíu nhưng mà mọi người vẫn có thể thấy bởi vì cái poster nó không có to. Nó cũng vừa siêu đẹp trai. Đâu rồi? Tiếp theo là vơ Pisang, vơ trong sáng, vơ năng động trẻ trung, dễ thương, siêu xinh, cười siêu xinh luôn. Xinh quá mọi người ơi. Đây là vơ Pisang nha mọi người. Cái này dễ thương thiệt á, tao thích vơ này nhiều quá. Để tao thích mấy cái kiểu đáng yêu kiêu á. Khoan nha, nhưng mà phải làm dấu chứ nha. Ý là ví dụ như là xé siêu hay gì đó. Từ từ đi. 1 2 1 2 3. Ngồi này trước. Hả? Một lần thôi hả? Hay là Bóc một cái trước đi. bóc cái này. Ta sẽ cắt siêu ra trước đi ra thôi. Cắt chỗ này ra. Cắt chỗ này ra. Ok. Ủa sao không ra? Ok. Rồi, một vơ đen luôn. Ủa mở luôn hả? Không. Chọn trước thôi. Ok, rồi vơ đen. Vơ đen hả? Nãy tụi mình trước khi vô unbox là tụi mình đã đọc một cái thần chú. Rồi chúng bày á. Rồi. Okay. Để chúng bay á sao mọi người. Được rồi. Bây giờ đầu tiên mình sẽ unbox vơ nào trước nè. Đây, mọi người có thể thấy là ghép lại nó sẽ là thành hình con bướm. Thấy không? Thấy đừng lo. Cái này rõ hơn nè. Thành hình con bướm nha mọi người. Thì mình sẽ mở cái vơ Quantum Leap. Đây là mặt trước của nó. Ở đây nó có đề cái vơ là Quantum Leap ở đây. First mini album của X1. Thì đằng sau của nó có một cái, hồi đây mình xé cái siêu ra đi. Nhìn nó đúng kiểu bóng có chịu. Nè. Tao muốn bóc tay trần. Bóc tay trần á. Thích kìa. Tại vì cái ta thấy người ta xé đúng dễ dàng luôn cho nên ta sẽ bóc bằng tay trần. Ơi gì mạnh bạo. Cái này nó cũng kiểu bóng bóng rồi. Tức không? Đây là mặt trước của nó. Bên báo hù thôi không sao đâu, kệ đi. Rồi. Không thấy, tại thấy bóng đèn mà tại cái này nó màu đen. Màu đen đi xử lý à. Thì đây là tracklist gồm 7 bài, là có 4 bài mới với lại 3 bài cũ trong Produce X1 101. Trời ơi. Ta cũng chưa. Đây là dưới là Stone Entertainment, Swing Entertainment và GD Music là cái gì đó, tại kiểu là gọi là phát hành. Đúng rồi, nó đúng á. Mọi người coi nè. Cái này là mình coi trên mạng rồi cho nên mình mới biết là nó gọi là hiệu ứng cánh bướm cho mọi người xem nè. Nó hơi khó tại vì nếu mà coi bằng cái kia thì nó ấy. Mọi người có thể thấy là đây là hiệu ứng cánh bướm. Bây giờ mình sẽ mở ra. Đây. Cái này là ui sao thấy rồi mày ơi. Ai kia vậy? Tao không muốn thấy nhưng mà nó lộ ra rồi. Mình thấy được cái standee rồi. Không biết cái này nó lộ chưa nhưng mà thì cái này là hình như là mình xem unboxing qua rồi, thì là cái đợi CD và card rồi 3 cái gì đó để qua một bên. Và đây là mọi người, cái này là nó sẽ làm với cái bìa kia là làm hiệu ứng cái bướm á mọi người. Đây là X1 Quantum Leap. Và đằng sau là có cái logo của X1. Rồi bây giờ mình sẽ mở ra nè mọi người. Ngầu quá mọi người ơi. Tức không mày? Mày coi tức không? Sắp bị mất. Đây coi nha mọi người. Đây nha mọi người. Đây là center. Đây là Kim Yo Han nhưng mà đóng vào album thì lại thấy có nửa mặt thôi, không thấy được gì cả. Thấy có nửa mặt nè mọi người. Đây nè, ngay gái luôn. Nhưng mà tự nhiên thấy nó vẽ ra đúng sót. Không sao nhưng mà album mình mà. Mình muốn làm gì làm. Này thì đỏ hơn nè. Cái này thì thấy được 2/3 khuôn mặt. Bất không? Kim Hanger. Lỗi gì hả Kim? Y Hanger. Tao lỗi là Kim. Y Hanger. Cho Sun Yeon và Nam Do Yeon. Thì đây. Do Yeon. Do Yeon. Hyun hay Hyun. Đọc là Hyun dễ mỏi quá. Thì cả đi. Nhưng mà không bị, nhưng mà đẹp quá mọi người ơi. Nhưng mà kiểu thấy inside kiểu
Mặt cái này kiểu ngầu ngầu nhưng mà kiểu không quen mọi người, để mình để cho mọi người xem kỹ nha. Kiểu không quen với lại nhìn nó kiểu ốm nhách, ốm nhách mọi người. Không có được, không có hợp á. Nói chung là mình quen cái hình ảnh của Insan kiêu kiêu dễ thương, đáng yêu. Đây là anh leader Han Sung Woo. Đẹp trai quá, anh có mấy cái ta, ba cái tattoo. Ba hay 4 gì không nhớ nữa, mình quên rồi. Mà ba 4 gì đó, còn anh này cũng có tattoo nhiều lắm. Cái gì? Coi cái lỗ tai. Mọi người nó làm mình giật mình luôn. Mọi người nó làm mình giật mình luôn. Mình hứa. Cái gì mình hứa? Ta nói là mình ai mình hứa mình ai. Đây là anh Chu Sinh Nhân. Anh Kim Woo. Cái này là nó xếp theo độ tuổi á, cho nên mọi người có thể thấy là độ tuổi nó xếp dần giảm dần á. Mọi người hãy biết là Johan và Hanger là bằng tuổi nhau đó mọi người. Nhìn kiểu đó không tưởng là Hanger là bằng Johan luôn á. Hanger là lớn hơn á ba, ta tưởng tầm 97 với bà. Ta tưởng là Hanger là phải bằng tuổi Cho Seon hay là Ha Sung. Trời ơi, nghĩ sao dài dữ à. Chắc chút hơ. Song Dong Pyo. Mình đang tập quen mặt đó. Đây là Kim Min Hee. Quá hay, có tên mà. Nhưng mà mày vẫn biết là đây là Insan rồi. Đây là Song Hyun Joo. Thì để mình nói cho mọi người biết là bias của mình là Insan. Và một chút bias breaker là nguyên một dàn McNeil Line. Và Kim Woo Suk mình nhiều quá. Ủa sao cái này trên ít. Cách 4. Do là lyrics với lại lyrics ba cái gì thôi, rồi một cái phần nào đó gì đó chima rồi cái này là credit và một cái dấu chân nè, chấm hỏi mình đang không hiểu nè, mình chưa thấy này luôn. Rồi ok. Phần quan trọng vậy là trong đây là đợi CD với Tâm chưa coi là trong đó có những cái gì. Nãy mình thấy cái này rồi cho nên mình sẽ sao mặt này một trong những bias của mình thôi, kệ mình cũng trúng, nhưng mà mình muốn trúng Insan lắm luôn, cực kỳ luôn á mọi người. Không trúng Insan là mình phải đi mua, mình phải tốn tiền nữa. Thầy luôn hả? Kỳ này chơi lớn chứ. Tay chơi lớn. Bây giờ bên đây là cái phần không, bên đây là ba, bên đây là đĩa. Thôi giờ mở ra luôn nha. Đây là cái postcard. Lát nữa mình sẽ ghép lại cho mọi người xem nha. Ghép với lại cái verbi sàn đó ba. Cái này lát nữa mình sẽ show cái app. Chưa có app nữa, tức là app gì vậy? Cái app là sao này nó có chữ ký nào quên nữa. Mình quên nói nha. Moin. Mình lấy điện thoại tay tay. Đây là chữ ký bio SP. Đúng rồi. Ok. Vui sức mọi người ơi, bây giờ bên kia nó không trúng vui sức là mình không có say được, mình sẽ giữ vui sức luôn. Mình trúng, nói chung là mình trúng được bay at breaker của mình. Cũng đỡ đi. Rồi, ok. Đây sẽ là Pisan vơ màu trắng, vơ mà mình rất là thích luôn. Bây giờ mình sẽ mở ra. Nó mà hỏi lại tao có tiếp ok là khoan để từ từ, chắc hồi không biết cắt sao luôn á. Ok. Đúng chất luôn. Ok. Và tiếp theo là chúng ta sẽ đến với verb Pisan, vơ trắng. Đây là phần cái bên của em ấy. Lát rồi mình sẽ mà làm lại cái điểm bướm đi, tại vì ở bên kia nó không có thấy á. Bên kia nó đây là đen, nó không thấy đỏ. Đúng rồi, checklist. Và dưới đây là cái gì đó. Để xuống thì cái đèn nó mới chiếu. Rồi mình sẽ làm hiểu cánh bướm cho mọi người xem nha. Đó, cái này dễ hơn. Đẹp quá mọi người.
Siêu đẹp luôn. Trời nãy giờ không. Mày đừng có xem, mày đừng có đụng vô. Ok. Nhưng mà mình mắng mình cực kỳ mong sẽ làm cho tụi chúng mình xem cái đi trời cho tới tôi chết luôn. Rồi bây giờ mình sẽ mở ra cho mọi người xem nha. Wow, một hình ảnh thơ mộng. Cái gì mà mày chửi hoài vậy? Biết nhiều lắm. Mày là biết ha. Ủa sao Cho Soo Yeon trước vậy? Mình tưởng là Han Sung Woo trước. Tao coi chừng nó bị thiếu trang đó là mày. Ê, điên quá, thiếu trang cho tao chết. Ủa cái này là cái cách làm này là nó không có để một trang một thành viên nữa mà nó trang là nó dồn nhiều. Một trang nó dồn nhiều. Ủa sao tới Han giờ này? Rồi mày. Không có đâu, tao là sau Han giờ là em Do Young nè đó. Vậy là bị thiếu. Không có thiếu là giống như Unique hồi nãy á ba. Mày chứ không biết rồi, thì mày em biết đâu à. Mày siêu tận mạng rồi anh ơi. Siêu tận mạng gì? Mày làm cái gì? Làm cái Unique rồi. Trời ơi, tại vì tao siêu tận mạng làm chơi dài vậy. Trời thích quá, mình thích cái roi này lắm luôn. Siêu đẹp luôn mọi người ơi. Siêu đẹp luôn mọi người, mình rất là ghét tại cái chị bắt cho của Kim Woo Suk. Siêu đẹp luôn mọi người. Wow. Như cái rất sâu vậy. Như cái rất phút sâu vậy. Ấy cái màu này biết cho cái này là cái màu này. Mì chip. Kim Do Han. Cha Chun Ho sau khi đó mà up cái ảnh này lên á, nhiều người đổ cha nhiều lắm luôn mọi người. Kể cả mình cũng rất là thích một cái visual. Hình như visual của X1 là Chun Ho mọi người. Hồi nãy mày la tới lượt tao la chứ. Siêu cười xinh luôn mọi người. Tao cũng sợ lắm chứ. Mày biết tao cũng sợ lắm chứ. Trời ơi cười xinh quá. Mày thấy mọi người có thấy là trời từ hồi nãy mọi người thấy bên vơ kia nó kiểu cố gắng làm sexy nhưng mà vẫn xinh, nhưng mà cái này xinh cực kỳ luôn mọi người. Cười dễ thương lắm luôn mọi người. Siêu thích luôn mọi người ơi. Mọi người biết gì không, mua cho hai đứa mình là dính cái phận mà cùng bạn thân mà kiểu bây giờ vô nó cùng với áp không biết xong mình cùng album là không biết đứa nào dính áp chắc ghen tự tới chết luôn. Trời ơi mình sợ kiểu nó lấy hello. Tôi sợ lấy hello á. Cái này là không vậy đâu. Cái này xinh quá. Cái này xinh quá kiểu ảnh gia đình đó. Mình đánh là cục té. Mình quay được 2 phút. Cái gì 2 phút rồi? Siêu nhiều luôn á. Nãy giờ mình nhảy với ba. Lâu rồi đâu có 2 cái vơ này thôi. Tại vì 2 vơ này mọi người biết hết rồi, chỉ còn sâu card với lại thôi. Trời ơi nhìn năm yêu. Ủa cái này cũng hồng vậy? Cái này chị chụp lên là nhìn không có vẫn là một màu trắng. Màu trắng ba nhưng mà không tao nghĩ là chỉnh lên nó màu hồng á. Ngon chưa? Dễ thương quá. Xinh quá mọi người. Bộ ảnh chụp trên ủa sao lại để cái vô nó nhỉ? Tao cũng biết nữa. Goodness. Han giờ đâu bà? Han Sung Woo ba. Đâu phải đâu nhìn thôi. Han giờ. Ok, đây là mấy cái đây còn một cái cuối nữa. Cái này chắc là poster rồi. Cái gì? Là con mèo. Ủa sao lại con mèo? Lại cái dấu chân đó bây giờ tới con mèo. Bây giờ mình sẽ cho mọi người xem. 1 2 3. Chun Ho. Mình sợ lắm mọi người, thôi để mình cho mọi người xem cái điểm. Mọi người biết làm. Không biết nữa. Cho Soo Yeon hả? Cái nè, ủa này ba. Sao không tại sao mày đổ môi ghê vậy? Tao kêu siêu cái đổ môi hồn luôn, chứ tao đâu chết luôn. Đổ Young. Siêu buồn dữ dội. Cái con mình. Siêu buồn dữ dội luôn mọi người ơi. Mình không trúng. Đúng rồi để mình nói cho mọi người. Để mình nói cho mọi người. Mình ghép lại thành cái giống như cánh bướm vậy. Ủa vậy hả? Chắc vậy. Đâu mà nó coi. Ủa sao mày để ngược vậy bên đây đúng chứ? Chắc vậy. Đó đây nè. Rồi sau đó là mọi người lật lại thành cái X1. Rồi, tới lượt mình mọi người ơi. Thì mình cũng mua 2 vơ giống như mình làm chúp. Mình sẽ unbox vơ này trước đi. Mình sẽ unbox vơ trắng trước. Mình sẽ unbox vơ trắng trước. Mày đừng có vậy con anh. Mày chú mua tốt kìa, tao này tao sợ tao đây nè. Đây nè. Ok mình sẽ gỡ vơ màu trắng này trước nè. Mày im nó lại. Đâu mình. Ủa sao của tao nó không có hiệu ứng cánh bướm sao vậy? Chậm thôi ba. Nè chậm nè. Wow. Nice. Thì mày đừng có vậy đi nó giới thiệu. Cũng giống như với vơ của bên anh thì cũng như đó thôi. Nên là bây giờ mình sẽ cái nào là CD. Đừng có CD nó vậy thôi. Cái gì vậy? Từ từ coi bên anh. Mày từ từ bình tĩnh. Tao chưa biết cái CD đâu. Mày yêu, không được đụng vô. Mày hỏi tao biết ai luôn á. Mày không được đụng vô. Có khi nào nó theo
Junho cho Junho nè. Từ từ. Còn cái kia, Woo Suk, Kim Woo Suk, yêu Giang, Kim Woo Suk, yêu Giang. Bình tĩnh. Má tối hàng xóm lên confirm chứ. Alo cầm lên giúp mẹ. Yes. Ok, mình đã trúng trúng Sandy mọi người ơi. Mình trúng Sandy của Cha Junho, photo card, AR card cũng của Cha Junho với cả bookmark là của Điền In Sang. Nhưng mà nãy thì mày cũng trúng trúng một số mà. Ok, mình sẽ unbox tới tiếp màu đen. Mình cũng chả nhớ tên vơ Quantum Leap Yippee Sang. Ngược kiểu siêu đau tim. Mình buồn đời. Hết hồn. Đây thì cũng giống với cái vơ kia với cái vơ của Minh Anh thì mình cũng có nhiêu đó photobook này. Quan trọng là cái này. Đừng có moi cái CD nữa thì mọi người đợi cho tại không. Ai à mọi người. Con. Ủa đâu rồi? À đây, bên đây lộn. Hình như Kim Woo Suk sao? Đúng không? Hân Jun. À Hân Jun nè. Ai à? Cho Xuân Nhân. Mình buồn đời. Rồi mình trúng hai. Ủa, hai anh Giang. Mình buồn đời. Yeah. Đầu tiên mình sẽ tổng hợp lại cho mọi người xem là thì hai cái Cha Junho, một Điền In Sang, một Nam Do Yeon. Sao mày đọc dữ vậy? Tại vì tao buồn quá. 4 cái bookmark không có bị trùng thành viên nhưng mà nó khác. Xin lỗi anh. Xin lỗi. Của tao mà, Woo Suk của tao. 4 cái photo card các thành viên hết. Thì có hai bạn trẻ, Song Hyun Jun, một bạn trẻ nhỏ, nữa nhưng mà bạn trẻ Cha Junho. Cảm ơn các bạn đã xem video của mình và các bạn hãy comment cho tụi mình biết là các bạn bias sai và hãy luôn đăng ký theo dõi bấm chuông kênh Sweet Ever và hãy nhấn like cho video này nha mọi người. Bye bye mọi người. Ok, bây giờ mình sẽ show cho các bạn mấy cái AR card gì available package X1 hai cái luôn. Thì các bạn sẽ tải app là Moin này về. Sao nó bị gì vậy ta? Ôi trời, lên đây mọi người xem. Moin. Ở dưới đây nó có để. Ok, tải app Moin này về. Sau đó thì sẽ có những cái package á thì mọi người sẽ bấm tải. It's a large file. It's recommend rồi. Nói chung là mấy bạn nên kết nối bằng wifi khi mà tải cái này thay vì tải bằng 3G tại vì nó sẽ chiếm dung lượng rất là nhiều. Ủa rồi sao? Hả Tung? Có nghĩa là phải download cái package trước rồi mới xài mới scan được mấy cái card. Download chưa? Chưa. Bây giờ mình sẽ ngồi đợi download.